Tại sao ta bị ù tai khi máy bay cất hạ cánh? Khi máy bay cất hạ cánh, độ cao và áp suất không khí xung quanh máy bay thay đổi đột ngột, gây áp lực không cân bằng giữa tai trong và môi trường bên ngoài lên màng nhĩ, khiến màng nhĩ rung động không bình thường, gây ra hiện tượng ù tai.